Nằm tại vùng đất xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, Hà Nội. Thành Cổ Loa là kinh đô của nhà nước Âu Lạc dưới thời An Dương Vương vào khoảng thế kỷ thứ 3 trước công nguyên và của nhà nước Phong Kiến dưới thời Ngô Quyền thế kỷ thứ 10. Vào thời Âu Lạc, Cổ Loa nằm vào vị trí đỉnh của tam giác châu thổ sông Hồng và là nơi giao lưu quan trọng của đường thủy và đường bộ. Băng qua cầu Thăng Long, mình đã đến với khu di tích Thành Cổ Loa, nằm ở tả ngạn sông Hoàng. Con sông này qua nhiều thế kỷ bị phù sa bồi đắp và nay đã trở thành một con lạch nhỏ. Nhưng xưa kia sông Hoàng là một con sông nhánh lớn quan trọng của sông Hồng, nối liền sông Hồng với sông Cầu, con sông lớn nhất trong hệ thống sông Thái Bình. Nơi đây gắn với truyền thuyết rùa vàng giúp An Dương Vương xây kinh thành. Chúng ta đang có mặt tại nơi trưng bày khu di tích đặc biệt quốc gia Thành Cổ Loa. Khu di tích Cổ Loa là địa điểm khảo cổ học có giá trị nổi bật, gắn với các giai đoạn văn hóa khảo cổ của người Việt như văn hóa Sơn Vi, văn hóa Phùng Nguyên, văn hóa Đồng Đậu, văn hóa Gò Mun, mà đỉnh cao là văn hóa Đông Sơn. Tương truyền xưa kia khi An Dương Vương xây thành Cổ Loa, thành cứ xây xong lại đổ. Vua lập đàn cầu khấn thì được một lão ông đến chỉ cách đón thần Kim Quy về giúp đỡ. Diệt trừ con gà trắng tu luyện ngàn năm thành tinh, đã tụ tập yêu quỷ trong núi phá thành. Chuyện về tinh gà và quỷ núi ở Cổ Loa là một trong những câu chuyện thần bí đáng sợ nhất trong kho tàng truyền thuyết Việt Nam. Địa điểm Cổ Loa chính là Phong Khê, lúc đó là một vùng đồng bằng trù phú, có xóm làng, dân chúng đông đúc, sống bằng nghề làm ruộng, đánh cá và thủ công nghiệp. Việc rời đô từ Phong Châu về đây đánh dấu một bước ngoặt phát triển của cư dân Việt cổ, giai đoạn người Việt chuyển trung tâm quyền lực từ vùng Trung Du bán sơn địa về định cư tại vùng đồng bằng. Trung tâm quyền lực của các cư dân Việt ở vùng đồng bằng sông Hồng cũng thể hiện sự phát triển về chiều rộng của văn hóa Đông Sơn. Thành Cổ Loa được xây bằng đất do thời ấy ở Âu Lạc chưa có gạch nung. Trên địa phận thành, các nhà khảo cổ đã tìm thấy rất nhiều mộ cổ, hàng vạn mũi tên đồng ba cạnh, khuôn đúc mũi tên, rìu lưỡi xéo bằng đồng, trống đồng và thậm chí cả ngòi ống. Các nhà khảo cổ học cũng đã phát hiện được hàng vạn công cụ lao động, nhạc khí và vũ khí bằng đồng, góp phần làm sáng tỏ nhiều vấn đề về thời kỳ An Dương Vương và lịch sử vùng đất này. Cũng tại địa điểm khai quật khảo cổ học này đã có dấu tích của văn hóa Sơn Vi thuộc hậu kỳ đồ đá cũ, cách đây khoảng hơn 20.000 năm đến 11.000 năm. Khoảng 4.000 năm trước thì những cư dân thuộc văn hóa Phùng Nguyên cũng đã định cư trên mảnh đất này. Tới khoảng năm 208 trước công nguyên, sau khi thống nhất hai bộ lạc Âu Việt và Lạc Việt lập nên nhà nước Âu Lạc, An Dương Vương đã chọn vùng đất này để lập kinh đô, xây thành Cổ Loa, hay còn gọi là Thành Ốc, Tư Long Thành hoặc Loa Thành. Khu di tích hiện nay có phạm vi bảo tồn là 830 ha. Qua những hiện vật trong khu trưng bày, có thể thấy dân tộc Việt cổ từ ngàn xưa đã có công nghệ chế tạo vũ khí vượt trội hơn nhiều nước. Nhờ trí tuệ đặc biệt và thành tựu nói trên mà một nước tuy nhỏ bé lại có thể tồn tại cả nghìn năm. Nỏ Liên Châu thời An Dương Vương là bằng chứng rõ ràng về một triều đại Âu Lạc từ 2.300 năm trước. Đây là vũ khí lợi hại để dân tộc ta chiến đấu ngoan cường, bảo vệ Giang Sơn xã Tắc. Chúng ta từng nghe truyền thuyết về việc thần Kim Quy tặng nỏ thần cho An Dương Vương. Tuy nhiên sau này, khi khai quật khảo cổ học, chúng ta đã khai quật được cả vạn mũi tên đồng cùng khuôn đúc tại thành Cổ Loa, và sử sách mô tả lại thì đã có ít nhiều sự thật trong đó. Ở trong nỏ Liên Châu, các mũi tên Cổ Loa bé tí nằm trong ống, dây nỏ luồn qua ống nên không bao giờ mũi tên bị bay đi lung tung trong khi bắn.
Do vậy mà nỏ Liên Châu có độ chính xác rất là cao. Ngoài kỹ thuật chế tác vũ khí thì kỹ thuật xây thành của người Việt cổ cũng có rất nhiều điểm đáng chú ý. Thành Cổ Loa có diện tích gần 46 hecta, gồm 3 vòng thành, thành nội, thành trung, thành ngoại. Với tổng chiều dài hơn 16 km, thành được đắp dựa theo địa hình tự nhiên, nối những gò, đống và những dải đất cao dọc theo sông. Bao quanh thành là các hào nước thông với sông Hoàng. Trên mặt thành có các ụ đất nhô ra ngoài, gọi là hỏa hồi. Vòng thành có chỗ xẻ làm cửa, phía trên xây miếu thờ thần. Trong chuyện Rùa Vàng, Bạch Kê ẩn mình trong người con gái của quán trọ ở nơi chân núi tại làng Ma Lôi gần thành Cổ Loa. Nói cách khác, Bạch Kê là tinh nữ có tên là Ma Lôi. Núi Thất Diệu là nơi Bạch Kê tinh hóa thành con chim cú, bay lên cây chiên, ngậm lá thư tâu đến trời trong truyền thuyết thành Cổ Loa. Núi Thất Diệu nay ở xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh. Nơi đây có ngôi đền thờ một vị công chúa, con vua Hùng. Theo thần tích của đền, thời Hùng Duệ Vương, công chúa nhiều lần sai ngàn vạn âm binh phá thành, sau phải nhờ thần Kim Quy, vua Thục mới xây xong thành. Tại khu trưng bày khảo cổ, chúng ta cũng được chiêm ngưỡng các cọc gỗ do Ngô Quyền sai đóng dưới lòng sông Bạch Đằng để chống lại quân Nam Hán. Vào năm 939, Ngô Quyền xưng vương cũng đóng đô ở Cổ Loa và lập ra nhà Ngô. Ông qua đời ở tuổi 47, trị vì được 6 năm. Cuộc khai quật khảo cổ học năm 2014 tại ụ Hỏa Hồi và thành nội của Cổ Loa đã phát hiện nhiều mảnh ngói, đồ đá. Trên 1.000 tiêu bản ngói gồm cả ngói âm dương và mảnh ngói bò. Hoa văn trang trí trên hiện vật là văn thừng ở mặt hoặc trên lưng, ô trám ở bụng viên ngói. 10 tiêu bản đồ đá cũng xuất lộ. Trước đó, cuộc khai quật thành Trung năm 2007-2008 cũng đã phát hiện thành Cổ Loa được đắp trên một ngôi thành của nền văn hóa Đông Sơn. Những mảnh gốm Đông Sơn và niên đại của carbon phóng xạ được tìm thấy ở đây đã chứng minh điều đó. Thành Cổ Loa theo tương truyền gồm 9 vòng xoáy chôn ốc, nhưng căn cứ trên dấu tích hiện còn, các nhà khoa học nhận thấy thành có 3 vòng, trong đó vòng thành nội rất có thể được làm về sau, dưới thời của Ngô Quyền. Chu vi vòng ngoài 8 km, vòng giữa 6,5 km, vòng trong 1,6 km. Diện tích trung tâm lên tới 2 km vuông. Thành Cổ Loa được xây theo phương pháp đào đất đến đâu, khoét hào đến đó. Thành đắp đến đâu, lũy xây đến đó. Mặt ngoài lũy dốc thẳng đứng, mặt trong thoải, để đánh vào thì khó, trong đánh ra thì dễ. Lũy cao trung bình từ 4 đến 5 mét, có chỗ cao đến 12 mét. Chân lũy rộng 20 đến 30 mét. Chúng ta đang có mặt tại đền Thượng, ngôi đền thờ An Dương Vương, dựng trên khu đất rộng 19.000 mét vuông. Tại vị trí lối lên cửa giữa của đền có đặt một đôi rồng đá mang phong cách nghệ thuật thời Lê. Trong đền còn lưu giữ 5 tấm bia đá và 53 hiện vật có giá trị lịch sử, văn hóa và khoa học đặc sắc. Từ cuối năm 2004 đến 2007, các nhà khảo cổ học đã tiến hành 3 đợt khai quật tại đền Thượng với 9 hố, trên tổng diện tích hơn 300 mét vuông. Qua những đợt khai quật này đã phát hiện được hệ thống lò đúc mỗi tên đồng và nhiều hiện vật có giá trị liên quan khác. Người xưa đã xây thành Cổ Loa bên cạnh con sông Hoàng. Dùng sông này vừa làm hào bảo vệ thành, vừa là nguồn cung cấp nước cho toàn bộ hệ thống hào, vừa là đường thủy quan trọng. Thành Cổ Loa được các nhà khảo cổ học đánh giá là tòa thành cổ nhất, quy mô lớn và bậc nhất. Cấu trúc cũng thuộc loại độc đáo nhất trong lịch sử xây dựng thành lũy của người Việt cổ. Ngoài ra, xung quanh sự tồn tại của thành Cổ Loa cũng có rất nhiều các truyền thuyết ly kỳ và hấp dẫn. Chuyện Rùa Vàng kể,
Trong núi có người nhạc công triều trước chôn ở đây hóa thành quỷ. Vị nhạc công triều trước ở trong núi là ai mà lại hóa thành quỷ chống phá Thục Vương xây thành? Đền Yên Phụ còn có tên là đền núi. Đền này cùng với vua Bà Ma Vương còn thờ một vị đại vương tên là Cao Sơn. Thần tích kể rằng Cao Sơn là một trong những người anh em của tản viên Sơn Thánh. Cùng với Đức Quý Minh, Đức Cao Sơn đã được bà mẹ nuôi là Ma Thị Cao Sơn, thần nữ gửi cho em là Ma Lôi nuôi dưỡng. Sau này Cao Sơn và Quý Minh giúp Hùng Duệ Vương chống lại quân Thục. Có thể nhận ra vị nhạc công ở trong núi Thất Diệu chính là thần Cao Sơn. Từ nhạc còn có phát âm khác là lạc. Nhạc công tức là Lạc Công, chỉ vị thủ lĩnh vùng đất Lạc lúc đó. Cao Sơn là một trong tam vị tản viên Sơn Tinh nên mới được chuyện rùa vàng kể là quỷ trong núi. Chuyện rùa vàng cũng kể sau khi An Dương Vương cùng thần Kim Quy giết con gà trắng trong quán Ma Lôi, vua liền sai đào núi Thất Diệu lấy được nhiều nhạc khí cổ và xương cốt, đốt tan thành tro, đem đổ xuống dòng sông. Trời gần tối, vua và rùa vàng leo lên núi Việt. Thường thấy quỷ tinh đã biến thành con chim cú, ngậm lá thư bay lên chia đàn. Việc Thục Vương đào được nhiều nhạc khí cổ ở núi Việt Thường, rồi thấy chim cú mèo ngậm lá thư bay lên trên đàn, không ngờ lại là một hình ảnh rất thật của thời đại nhà Ân Thương, cách nay hơn 3.000 năm. Trên nhiều đồ đồng tế khí của nhà Ân thường dùng hình chim cú trong tạo hình. Một chiếc bình đồng có hình chim cú như vậy được thấy ở Việt Nam. Có một nhân vật nữa trong sự tích sát quỷ ở thành Cổ Loa là vị lão ông đã cử thần Kim Quy đến giúp An Dương Vương. Vị lão ông này không phải ai khác mà chính là Lão Tử, người được thờ ở làng Thổ Hà, thuộc Việt Yên, Bắc Giang, cách núi Thất Diệu không xa. Bia đá ở đình Thổ Hà có viết vị thần ở đây có họ là Lý, tên là Lão Đam, lại có tên là Thái Thượng. Thời An Dương Vương, vua xây thành có những u hồn và tà ma quấy nhiễu. Vua lo lắm, liền xa giá đến Thổ Hà. Chợt có thần nhân hiện lên bảo vua rằng xin vua cứ hồi kinh, không lo ngại gì. Rồi ngay hôm đó, người sai Thanh Giang Sứ hiệu là thần Quy đến giúp trừ phép quỷ, giết Bạch Kê, từ đó giúp vua xây thành thành công. Liên quan đến thành Cổ Loa còn có sự tích về câu chuyện tình giữa Mị Châu và Trọng Thủy. Câu chuyện truyền thuyết về Mị Châu gắn liền với sự tích giải lông ngỗng dẫn đường cho Trọng Thủy. Một điển tích qua đó Mị Châu đã để lộ thông tin quân sự cho chồng là Trọng Thủy, dẫn đến thất bại toàn diện của Âu Lạc trước quân đội của Triệu Đà. Trong cấu trúc chung của thành Cổ Loa còn có một yếu tố khác làm phong phú thêm tổng thể kiến trúc này. Đó là những gò đất dài hoặc tròn được đắp rải rác giữa các vòng thành hoặc nằm ngoài thành ngoại. Không biết được có bao nhiêu ụ, bao nhiêu lũy như thế. Người dân gọi đó là đống dân, đống chuông, đống bắn. Các lũy này được dùng làm công sự, có nhiệm vụ của những pháo đài tiền vệ, phối hợp với thành, hào trong việc bảo vệ và chiến đấu. Đây cũng là một đặc điểm đặc biệt của thành Cổ Loa. Trong khu di tích Cổ Loa, ngoài đền An Dương Vương, đình Cổ Loa, Mị Châu, còn có chùa Cổ Loa, Bảo Sơn Tự, chùa Mạch Tràng, Quang Linh Tự và đình Mạch Tràng. Về mặt quân sự, thành Cổ Loa thể hiện sự sáng tạo độc đáo của người Việt cổ trong công cuộc giữ nước và chống giặc ngoại xâm. Với những bức thành kiên cố, với hào sâu rộng cùng các ụ lũy, Cổ Loa là một căn cứ phòng thủ vững chắc để bảo vệ nhà vua, triều đình và kinh đô. Về mặt xã hội, với sự phân bố từng khu cư trú cho vua, quan, binh, thành Cổ Loa là một chứng cứ về sự phân hóa của xã hội thời ấy. Xã hội đã có giai cấp rõ ràng và xã hội đã có sự phân hóa giàu nghèo rõ ràng hơn thời vua Hùng. Về mặt văn hóa, thành Cổ Loa là một tòa thành cổ nhất còn để lại dấu tích.
Cổ loa đã trở thành một di sản văn hóa, một bằng chứng về sự sáng tạo, về trình độ kỹ thuật cũng như văn hóa của người Việt cổ. Đá kè chân thành, gốm giải rìa thành, hào nước quanh co, ụ lũy phức tạp, hỏa hồi, chắc chắn và nhất là địa hình hiểm trở ngoằn ngoèo. Tất cả những điều này làm chứng cho nghệ thuật và văn hóa thời kỳ An Dương Vương. Hàng năm, vào ngày 6 tháng Giêng âm lịch, cư dân Cổ Loa lại tổ chức một lễ hội trang trọng để tưởng nhớ đến những người xưa đã có công xây thành và nhất là để ghi nhớ công ơn của An Dương Vương. Chúng ta đang có mặt tại chùa Cổ Loa, Bảo Sơn Tự, được khởi dựng vào khoảng đầu thế kỷ thứ 17. Tại nơi đây, các nhà khảo cổ học đã tìm thấy trống đồng Đông Sơn và các mũi tên đồng với nhiều dấu vết cách đây 2 thiên niên kỷ. Và đây là lối dẫn vào Am Mỹ Châu. Am Mỹ Châu nằm ở phía tây đình Ngự Triều Di Quy. Phía trước am thờ có một cây đa tương truyền là do Ngô Quyền đã trồng. Cây đa nghìn tuổi này nay không còn nữa, chỉ còn lại một vòm cửa xây gạch là dấu tích dưới vòm của những rễ đa khi xưa. Khu am thờ là một kiến trúc được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ 20. Truyền thuyết kể lại rằng An Dương Vương có con gái tên là Mỹ Châu, lấy Thái tử Trọng Thủy làm chồng. Mỹ Châu đã lấy cái nỏ thần cho Trọng Thủy xem. Trọng Thủy vốn là con trai của Triệu Đà. Khi xem nỏ thần, Trọng Thủy đã lấy trộm và đánh tráo bằng một chiếc nỏ giả. Về sau Triệu Đà kéo quân tới đánh, thì An Dương Vương bị bại trận. Câu chuyện về Mỹ Châu được ghi trong Lĩnh Nam Trích Quái, một cuốn kỳ thư chuyên ghi chép những câu chuyện quỷ dị, đa phần chỉ là truyền thuyết, không phải là sử liệu thực sự. Theo truyền thuyết ấy, khi vua và Mỹ Châu chạy về phương Nam, khi vua và Mỹ Châu chạy tới bờ biển, đường cùng không thuyền qua lại, vua bèn kêu lên: "Trời hại ta, xứ Thanh Giang ở đâu, mau mau lại cứu." Rùa vàng hiện lên mặt nước, thét lớn: "Kẻ ngồi sau ngựa chính là giặc đó." Vua bèn tuốt kiếm giết chết Mỹ Châu. Mỹ Châu khấn rằng: "Thiếp là phận gái, nếu có lòng phản nghịch mưu hại lại cha, chết đi sẽ biến thành hạt bụi. Nếu một lòng trung hiếu mà bị người ta lừa dối, thì chết đi sẽ biến thành châu ngọc để tẩy sạch mối nhục thù." Mỹ Châu chết bên bờ biển, máu chảy xuống nước, chai sò ăn phải đều biến thành hạt châu. Quân Triệu Đà kéo đến, không còn bóng vết gì, chỉ còn lại xác Mỹ Châu. Trọng Thủy ôm xác vợ, đem về an táng ở Loa Thành. Xác biến thành ngọc thạch. Mỹ Châu đã chết, Trọng Thủy thương tiếc khôn cùng. Khi đi tắm tưởng như thấy bóng dáng của Mỹ Châu, bèn lao đầu xuống giếng mà chết. Trong hậu cung của Am Mỹ Châu có một bức tượng đá kỳ lạ, mang dáng dấp một người phụ nữ ngồi xếp bằng tròn, hai tay buông dọc, bàn tay đặt trên gối, và đặc biệt là bức tượng đó không có đầu. Theo các cụ kể lại, thì bức tượng đá đó không phải do con người tạo ra. Nó đã ở đó được 2.400 năm và gắn với những truyền thuyết vô cùng lạ lùng và bí ẩn. Mấy trăm năm trước, trên vùng bến Trù Phú có tên vườn thuyền Ao Mắm, bên dòng sông Hoàng Giang, một con sông dẫn nước từ sông Hồng, bỗng xuất hiện một phiến đá lạ. Trẻ con tắm sông thấy lạ liền trèo lên tảng đá nô đùa. Khi về nhà thì bỗng nhiên bị ốm. Người dân vô cùng hoảng sợ. Các bô lão cho rằng lũ trẻ đã phạm phải đá thiêng nên ra bờ sông làm lễ cầu khấn. Lập tức lũ trẻ khỏe mạnh trở lại. Đến lúc này, các vị bô lão trong làng mới hết sức ngạc nhiên khi thấy tảng đá mang hình giống như một phụ nữ đang ngồi nhưng không có đầu. Bô lão trong làng liền gọi trai gái khiêng tảng đá đó lên, nhưng rất nhiều người đến khiêng mà tảng đá vẫn không nhúc nhích. Lúc này một vị cao tuổi cho rằng theo lời truyền thuyết
thì đây có thể là tấm thân của công chúa Mị Châu đã hóa đá trôi về bến sông này. Lập tức những trai tráng khỏe mạnh trong thành Cổ Loa được cử đến. Kỳ lạ là chỉ cần đẩy nhẹ một chút, tảng đá đã bắt đầu di chuyển. Một chiếc kiệu được đưa tới để rước bức tượng Mị Châu về chốn cung điện ngày xưa. Nhưng khi chiếc kiệu rước đến vị trí của am Mị Châu bây giờ thì dây chảo bị đứt. Mọi người thay rất nhiều sợi dây khác nhưng chúng đều bị đứt và không tài nào nhấc được bức tượng lên. Cho rằng bà đã chọn nơi này để ngự, các vị chức sắc trong làng cho xây lên am Mị Châu để thờ bà. Ngôi am này còn tồn tại cho đến tận ngày nay. Theo những câu chuyện còn lưu truyền trong người dân Cổ Loa, thì khi mới được đưa về, bức tượng đá mang hình thù bà Mị Châu nhỏ hơn bây giờ rất nhiều. Nhưng sau một thời gian, bức tượng đá đó cứ lớn dần lên. Câu chuyện ly kỳ về tảng đá biết lớn, tuy phần nào được truyền thuyết hóa theo thời gian, nhưng theo các nhà khoa học thì có lý do để giải thích cho hiện tượng này. Tại rất nhiều vùng trên thế giới có những tảng đá nằm rải rác khắp một vùng đất rộng. Những tảng đá này cứ sau một thời gian lại lớn thêm một chút, đặc biệt là sau mỗi cơn mưa. Có những tảng đá lớn thêm đến vài mét. Các nhà khoa học giải thích loại đá đó tạo ra do vô vàn hạt đá nhỏ được gắn kết với nhau, và giữa những sự liên kết đó có một khoảng rỗng. Khi gặp nước mưa hoặc độ ẩm, một số thành phần hóa học trong đá đã tạo ra phản ứng khiến chúng giãn nở. Một số chất có thành phần tương tự như xi măng sẽ tiết ra, tạo sự gắn kết chặt chẽ khiến tảng đá đó tuy bị giãn ra nhưng không hề bị nứt vỡ. Tảng đá hình người không đầu trong am Mị Châu có lẽ cũng có cùng một kết cấu như vậy. Tảng đá đó có lẽ đã được ngâm trong nước sông một thời gian, đến khi được đưa lên bờ, sự tác động với không khí kết hợp với lượng nước ngấm trong đó đã khiến tảng đá nở ra. Khi đến một ngưỡng nào đó, sự phản ứng sẽ hết và tảng đá sẽ ngừng lớn.